Chào tất cả các bạn, mình là Hà Serious. Như đã hứa trong video trước, video này mình sẽ tiếp tục là một trận battle giữa hai quái vật rất mạnh trong phim Godzilla, đó là Kaiser Ghidorah và King Ghidorah năm 2019. Như thường lệ, đầu tiên mình sẽ phân tích nguồn gốc, năng lực của mỗi con, sau đó sẽ đưa ra các phân tích để chứng minh con nào sẽ có tỷ lệ thắng cao hơn. Trước khi bắt đầu thì mình xin thông báo một lần nữa, đó là kênh Bạn Có Biết hiện đã có tính năng hội viên kênh. Các bạn có thể bấm vào nút tham gia ngay bên cạnh nút đăng ký kênh. Khi tham gia hội viên thì các bạn sẽ donate cho mình một số tiền nhỏ mỗi tháng. Nếu các bạn chưa biết tham gia hội viên để làm gì và có lợi ích gì thì có thể bấm vào video giải thích của mình phía trên này. King Ghidorah năm 2019. Nguồn gốc: King Ghidorah là một Titan 3 đầu xuất hiện lần đầu tiên trong một bức tranh ở hang động trong cảnh after credit của bộ phim Kong Skull Island năm 2017 của hãng Legendary Pictures. Sau đó thanh niên này tiếp tục đóng vai phản diện chính trong phim Godzilla King of the Monsters năm 2019. Nó là hóa thân đầu tiên của King Ghidorah trong một bộ phim do Mỹ sản xuất. Theo tiến sĩ Eulin Chen, Ghidorah là một sinh vật cổ xưa gây sợ hãi cho nhiều nền văn minh cổ đại và được cho là một con rồng xuất hiện từ các vì sao. Vậy nghĩa là em là sinh vật ngoài hành tinh hả anh? Câu này phải là anh hỏi em chứ, sao em lại hỏi anh? Dạ. Nghĩa là có nguồn gốc ngoài trái đất. Sự xuất hiện của nó trong các bức tranh hang động cổ xưa cho thấy nó đã xâm chiếm trái đất trong quá khứ, rồi đụng độ với Godzilla và Mothra. Cuối cùng nó bị Godzilla đánh bại ở Nam Cực và bị phong ấn dưới lớp băng. Trở về thời hiện đại, nó được phát hiện đang nằm trong lớp băng ở Nam Cực vào thời điểm trước năm 2014 bởi một đội quân Monarch do Vivian Graham đứng đầu. Kích thước: King Ghidorah có chiều cao 158,8 m, nặng 141.056 tấn. Các khả năng bay: King Ghidorah có thể bay với tốc độ 550 hải lý trên giờ, bằng 0,8 mach, nghĩa là khoảng 0,8 lần tốc độ âm thanh. Nghe có vẻ nhanh nhưng thực tế lại ngược lại, vì tất cả các phiên bản Ghidorah cũ trong phim Nhật đều có thể bay ở tốc độ Mach 3 trở lên trong bầu khí quyển của trái đất. Các nhà khoa học của Monarch cho rằng lớp vảy của King Ghidorah được mạ vàng với một lượng cực quang hoạt động như các chất dẫn điện, có khả năng mang dòng điện sinh học đi khắp cơ thể. Hiện nay vàng ở Việt Nam lên giá rất mạnh, tới 54 triệu một lượng. Rất có thể đây là lý do khiến Alantrona bằng mọi giá mua lại cái đầu bị đứt của Ghidorah. Điều này cho phép Ghidorah dẫn điện qua cơ thể và điều khiển chúng theo những cách khác nhau, ví dụ như bắn chùm trọng lực từ miệng hoặc bắn các tia sét qua đôi cánh. Chùm trọng lực: King Ghidorah có thể bắn ra những chùm trọng lực màu vàng chứa điện sinh học từ mỗi cái miệng của mình, đủ mạnh để xé nát các tòa nhà và hủy diệt con người. Lúc chuẩn bị năng lượng để bắn beam thì cổ của nó sẽ phát ánh sáng màu vàng. Đòn tấn công này cũng có thể gây tổn thương cho những con Titan khác. Chỉ với một phát bắn, Ghidorah đã có thể bắn hạ thần điêu Rodan, và khi ba cái đầu cùng bắn thì làm cho tiểu điệp nữ Mothra tan biến ngay lập tức. Đòn tấn công này cũng đủ mạnh để đẩy Godzilla ra khỏi băng trong trận chiến đầu tiên của chúng ở Nam Cực, mặc dù nó không gây sát thương lâu dài cho Big Tree. Ghidorah có thể tập hợp năng lượng để bắn chùm trọng lực nhanh hơn nhiều so với việc tập hợp năng lượng để bắn hơi thở nguyên tử của Godzilla. Cánh bắn sét: Giống như hóa thân của King Ghidorah từ phim Rebirth of Mothra 3, Monsterverse King Ghidorah có thể phóng tia sét từ đầu cánh của mình. Tia sét làm hư hỏng máy bay, ngoài ra có thể gây mù tạm thời và khiến Godzilla bị tê liệt, tạo điều kiện thuận lợi để Ghidorah tấn công. Khả năng này cũng làm hỏng chính cánh của King Tree, tuy nhiên khả năng phục hồi cơ thể khiến nó không hề hấn gì cả. Về sự thông minh, King Ghidorah cho thấy sự khôn ngoan của mình trong chiến đấu. Tiêu biểu là khi nó cắn đứt dây điện trong trận chiến với Godzilla ở Boston, sau đó bắn sét khiến Godzilla bị tê liệt và dễ bị tấn công. Nó cũng có thể nhận ra rằng mình đang bị Godzilla và Mothra áp đảo. Ghidorah đã khôn ngoan triệu hồi vua lật mặt để giữ chân nữ hoàng quái vật. Một pha xử lý rất khôn ngoan đến từ vị trí của King Tree. Xem King Tree xử lý tình huống mà mình muốn làm cả thơ. Đuôi: King Ghidorah sở hữu một cặp đuôi có thể quấn vòng, sử dụng để siết chặt kẻ thù cùng với cái cổ của mình. Nó đã dùng đuôi để trói Godzilla và bay lên trời trước khi thả bé bự xuống. Về sức mạnh thể chất: Khi không sử dụng chùm trọng lực của mình để tấn công từ xa,
Kinji sử dụng hàm của mình khi chiến đấu gần giống như một con rắn. Nó cũng có thể siết chặt đối thủ bằng 3 cổ và 2 đuôi. Godzilla đã bị nó siết như thế. Sức mạnh của Kinji vượt xa Rodan, vì Ghidorah có thể dễ dàng giữ đôi cánh của vua lật mặt bằng đầu trái và phải, để đầu giữa có thể bắn trùm trọng lực. King Ghidorah cũng có khả năng nâng kẻ thù có kích thước tương đương với nó mà không bị xuống sức nhiều. Nó có thể đè mạnh Godzilla xuống đất hoặc mang Bitchy lên bầu trời để thả xuống. Tuy nhiên, Ngụy Vương chỉ có thể làm điều này khi được hấp thụ một lượng điện khổng lồ, đồng thời Godzilla thì đang bị tê liệt. Về độ bền, King Ghidorah miễn nhiễm với vũ khí thông thường và cũng có thể chịu được một luồng hơi thở nguyên tử được bắn trực tiếp từ Godzilla, nhưng nó cũng bị đẩy ngược trở lại. Do bản chất ngoài trái đất của mình, Ghidorah miễn nhiễm với tác động của Oxygen Destroyer, thứ đã khiến Godzilla bị thương nặng và giết chết tất cả sinh vật khác trong bán kính 2 dặm. King Ghidorah có thể sử dụng đôi cánh của mình như một tấm khiên để bảo vệ đầu khỏi tên lửa. Nó cũng đã dùng cánh để che chắn đầu mình khỏi xung hạt nhân của Godzilla, nhưng đã không thể chịu được sức nóng dữ dội và bị thiêu hủy. Đầu giữa của Ghidorah là bộ phận duy nhất của con rồng 3 đầu đã chịu được các xung hạt nhân của Burning Godzilla. Tuy nhiên sau đó nó cũng bị thiêu hủy bởi tia hơi thở nguyên tử. Vì thời lượng phim lúc này đã khá dài, đã tốn rất nhiều tiền CGI, nên mình nghĩ tác giả không muốn Kinji có thêm pha lật kèo nào nữa. Khả năng phục hồi. King Ghidorah sở hữu một khả năng phục hồi đặc biệt. Sau khi bị Godzilla cắn đứt đầu, nó có thể tái tạo hoàn toàn chỉ trong chốc lát. Theo đạo diễn Michael Dougherty, khi một cái đầu của Ngụy Vương bị cắt, một cái mới có thể mọc lên. Cái đầu mới được tái tạo vẫn giữ lại ký ức và tính cách của đầu cũ. Nghĩa là cái đầu hung dữ sẽ vẫn ác, cái đầu khôn ngoan sẽ vẫn thông minh, còn cái đầu ngu ngơ thì vẫn sẽ ngáo đá. Hầu hết các tế bào thần kinh của Ghidorah nằm rải rác khắp cơ thể và chân tay, giống như một con bạch tuộc. Tuy nhiên nó vẫn cần hấp thụ bức xạ hoặc điện để làm điều này. Trong trận chiến cuối cùng với Godzilla ở Boston, Ghidorah đã tái tạo những lỗ hổng và vết rách trên đôi cánh của mình sau khi hấp thụ điện từ một trạm biến áp gần đó. Mặc dù khả năng hồi phục của nó không theo kịp chiêu phát xung hạt nhân của Burning Godzilla, nó vẫn sống sót khi đôi cánh, 2 cái đầu và toàn bộ cơ thể bị thiêu hủy bởi đòn tấn công. Nó chỉ bị giết khi Godzilla tiêu diệt cái đầu cuối cùng. Khả năng hấp thụ năng lượng. King Ghidorah có thể hấp thụ năng lượng qua miệng. Nó đã thực hiện việc này 2 lần trong trận chiến cuối cùng với Godzilla. Lần đầu tiên Kinji cắn vào một trạm biến áp gần đó. Sau khi được hấp thụ điện, Kinji khoái chí bắn điện ra xung quanh. Xí, anh Hà Sirius có thể đổi từ khoái chí thành từ khác hay hơn được không ạ? Ok em. Sau khi được hấp thụ điện, Kinji tỏ ra nguy hiểm bằng cách bắn điện lung tung. Sau đó nó quấn vòng siết chặt Godzilla lại rồi cắn vào người Ghost để rút cạn năng lượng nguyên tử. Chúng ta có thể thấy luồng năng lượng chảy qua cổ Ghidorah khi nó cắn vào Godzilla. Godzilla King of the Monsters, tiểu thuyết chính thức của bộ phim đã đề cập rằng King Ghidorah đã hấp thụ bức xạ từ núi lửa Isla de Mara để có đủ năng lượng cần thiết để tái tạo cái đầu bị cắt đứt của mình. Những điểm yếu: là một đấu sĩ thiện nghệ trên mặt đất và còn cực mạnh trên không trung, nhưng King Ghidorah thể hiện sự hạn chế đáng kể khi chiến đấu dưới nước, được thể hiện khi Godzilla kéo nó xuống dưới nước ở Mexico. Nó đã có thể bị Ghost giết nếu như không có sự can thiệp của Oxygen Destroyer. Khả năng phục hồi của Kinji cũng đòi hỏi một khoảng thời gian. Nó đã không kịp tái tạo đôi cánh, đầu trái và phải của mình sau khi dính xung hạt nhân của Burning Godzilla. Sức mạnh của nó chỉ ngang ngửa chứ không vượt trội được Godzilla. Vì mỗi cái đầu có khả năng suy nghĩ độc lập, chúng có thể bị phân tâm, buộc cái đầu giữa phải thu hút sự chú ý của chúng và ra lệnh cho chúng. Tuy nhiên cả 3 cái đầu đều bị phân tâm và theo đuổi Oscar khi Godzilla đang bị thương rất nặng ở Boston. Điều này tạo thời gian để Bitchy hồi phục và cuối cùng lật kèo đánh bại luôn Ghidorah. Thật ra cũng không thể hoàn toàn trách pha xử lý lỗi của Ghidorah, vì đạo diễn muốn như nào thì nó phải diễn như vậy thôi. Đúng rồi anh ạ. 2. Kaiser Ghidorah. Nguồn gốc: Monster X là một kaiju dạng rồng, mình xương sẩu và có 3 đầu,
xuất hiện lần đầu tiên trong bộ phim Godzilla Final Wars năm 2004 của hãng Toho. Kaiser Ghidorah là một hình dạng khác của Monster X và cũng xuất hiện lần đầu trong phim này. Monster X được triệu hồi bởi tổ chức Cillian từ tiểu hành tinh Gorath, có nguồn gốc không xác định. Hiện vẫn chưa biết chính Cillian đã tạo ra Monster X hay là tổ chức này đã phát hiện ra nó. Mình cứ cho là đôi bên hợp tác cùng có lợi gì anh. Ok em. Kích thước: Kaiser Ghidorah có chiều cao 140m và nặng 100.000 tấn. Các năng lực: về sức mạnh thể chất và độ bền, Monster X đã chiến đấu ngang ngửa với Godzilla. Nó có khả năng ra đòn cận chiến rất nhanh và di chuyển cực kỳ linh hoạt. Monster X cũng là quái vật duy nhất trong phim có thể sống sót sau khi dính đòn hơi thở nguyên tử trực tiếp từ thanh niên Godzilla. Không hề hấn gì sau khi dính đòn này. Nó cũng là quái vật duy nhất khiến Godzilla phải chiến đấu hết sức, thậm chí đã khiến Big G la lên oai oái chỉ bằng một đòn tấn công. Kaiser Ghidorah đánh đổi sự nhanh nhẹn cùng lớp xương phòng thủ của Monster X để có thêm sức mạnh, nghĩa là thủ yếu đi nhưng công sẽ mạnh lên. Trong một chương trình nói về phim Godzilla Final Wars, Kaiser được cho là thành viên mạnh nhất trong tất cả các con Ghidorah từng xuất hiện trước đó. Mọi đòn tấn công của Godzilla đều không thể gây tổn thương cho Kaiser trước thời điểm vua quái vật được bút năng lượng từ Ozaki. Nó có thể đá bay cả Godzilla, siết chặt Godzilla bằng cơ bắp siêu mạnh và dễ dàng nâng Ghost bằng sức mạnh từ cổ. Kaiser dù yếu hơn một chút so với Monster X về khả năng phòng thủ, nhưng nó vẫn dễ dàng chống lại tia hơi thở nguyên tử thường của Godzilla. Chùm trọng lực: Monster X có thể bắn ra những chùm điện màu vàng rất nhanh từ mắt của nó. Chiêu này được gọi là chùm trọng lực sấm sét hủy diệt. Những chùm tia này được bắn ra từ cả hai mắt trên đầu Monster X và một mắt duy nhất ở mỗi bên vai. Các tia này có sức mạnh tương đương với hơi thở nguyên tử của Godzilla và có thể gây thương tích cho Big G. Chùm tia chống trọng lực: Kaiser Ghidorah sở hữu một biến thể mạnh hơn chùm trọng lực của Monster X, được gọi là chùm tia chống trọng lực hủy diệt Kaiser. Kaiser Ghidorah bắn ra những chùm tia này trong các luồng liên tục từ cả ba cái miệng của mình. Những chùm tia này mạnh hơn hơi thở nguyên tử thường của Godzilla, và đặc biệt, Kaiser Ghidorah còn có thể dùng tia này để di chuyển vật thể hoặc đối thủ. Khả năng hút năng lượng: Kaiser Ghidorah thể hiện khả năng hút trực tiếp năng lượng từ Godzilla bằng cách cắn vào nó. Cổ Kaiser phát sáng khi năng lượng đi qua chúng, cụ thể là phát ánh sáng lam khi hút năng lượng của Ghost. Tuy nhiên, Godzilla đã thoát ra được khi sử dụng năng lượng Kaiser từ Ozaki để làm quá tải sự hấp thụ của Kaiser Ghidorah, buộc Kaiser phải thả nó ra. Chúng ta có thể thấy là Godzilla trong hai phim đều bị ép chặt và hút năng lượng xém chết, y như khi người ta ép nước mía vậy. Khả năng bay: Monster X có khả năng bay trong một khoảng thời gian ngắn, còn Kaiser Ghidorah có khả năng bay không hạn chế. Tuy nhiên điều này đã không được thể hiện trong phim và chỉ được thể hiện trong truyện Godzilla Ongoing. Khả năng biến đổi hình dạng: Monster X có thể biến thành Kaiser Ghidorah và mạnh hơn, được thể hiện trong cả phim Godzilla Final Wars và truyện Godzilla Ongoing tập 12. Còn trong truyện Godzilla Race Across Time tập 5, Kaiser Ghidorah thay vào đó biến đổi trở lại thành Monster X. Những điểm yếu: Kaiser Ghidorah trở nên mất phương hướng sau khi mất đầu giữa và dễ dàng bị Godzilla đánh bại từ lúc này. Kaiser cũng dễ bị phá hủy bởi các chùm chống trọng lực hủy diệt của chính mình. Trong phim Godzilla Final Wars, nó bị Godzilla lừa cho một vố khá đau. Ghost xoay đầu bên trái để đầu này bắn chùm tia cắt luôn đầu phải. Còn trong chuyện Godzilla Ongoing, nó tự cắn đứt luôn đầu trái của mình. Anh ơi, sao em xử lý vụng về dữ vậy anh? Anh cũng thấy vậy. Em hãy trách tác giả phim và chuyện đi. Kaiser Ghidorah hoàn toàn bị áp đảo sau khi Godzilla được bút năng lượng từ Ozaki. Hơi thở nguyên tử thường lúc này đã có thể phá hủy đầu giữa của Kaiser Ghidorah trong một đòn duy nhất. Còn tia xoắn ốc màu đỏ của Godzilla có khả năng đẩy Kaiser Ghidorah ra ngoài vũ trụ và thiêu hủy toàn bộ cơ thể, chết mất cả xác. 3. Phân tích khả năng chiến thắng. Xét về thể hình thì King Ghidorah chiếm ưu thế hơn so với Kaiser Ghidorah. King Ghidorah cao lớn hơn và cũng nặng hơn. Xét về sức mạnh thể chất, King Ghidorah nhấc được Godzilla nặng gần 100.000 tấn bay lên trời.
Còn Kaiser có thể dùng một chân đá văng Godzilla Final Wars nặng 55.000 tấn, chỉ dùng lực cổ để nhấc bổng Godzilla lên mặt đất. Ở phương diện này thì hơi khó so sánh xem ai mạnh hơn. Cả hai đều rất mạnh về thể chất nên mình tạm cho chúng ngang nhau. Xét về khả năng phục hồi, King Ghidorah rõ ràng vượt trội hơn vì có thể mọc lại đầu hoặc các bộ phận khác. Ngoài ra nó có thể tự bơm năng lượng bằng cách cắn đá, cắn điện. Xét về sức mạnh của chiêu trùm trọng lực, Kaiser Ghidorah đấu beam thắng chiêu hơi thở nguyên tử thường của Godzilla Final Wars. Mà hơi thở nguyên tử của Godzilla Final Wars cực kỳ mạnh, có thể giết các quái vật chỉ bằng một đòn duy nhất. Nên mình nghĩ rằng trùm trọng lực của Kaiser sẽ mạnh hơn của King Ghidorah. Kaiser còn có thể bắn beam trong một thời gian dài hơn so với King Ghidorah. Ngoài ra nó sẽ dùng beam này để điều khiển Ghidorah di chuyển va đập vào các tòa nhà hoặc mặt đất, gây nhiều sát thương cho Kinji. Về sức mạnh tổng thể, Kaiser Ghidorah sẽ mạnh hơn Godzilla Final Wars trước khi được boost năng lượng, và Godzilla Final Wars sẽ mạnh hơn Godzilla 2019. Godzilla 2019 sẽ mạnh ngang ngửa King Ghidorah năm 2019. Hai con này mạnh suýt soát nhau nếu như không có các vụ boost năng lượng. Tuy nhiên thì chúng ta thấy rằng King Ghidorah nếu bị yếu thế hơn so với Kaiser hoặc thậm chí bị mất đầu, nó vẫn có thể đi kiếm nguồn năng lượng khác như phóng xạ hoặc điện để tự boost bản thân mạnh lên. Ngoài ra nó cũng thông minh hơn so với Kaiser. Đến đây thì mình có thể kết luận như sau. Kaiser sẽ có tỷ lệ thắng cao hơn so với King Ghidorah. Tỷ lệ thắng của Kaiser là 70% và của Kinji là 30%. Tuy nhiên thì đây chỉ là kết luận riêng của mình, không phải cái gì mình nói cũng đúng cả. Nên nếu các bạn thấy có gì chưa ổn thì hãy comment ở phía dưới nhé. Ok, như vậy là nội dung clip đã hết. Làm video battle thì mình hơi ngại vì có thể sẽ làm mất lòng fan của đấu thủ được đánh giá yếu hơn. Cụ thể ở đây là King Ghidorah 2019. Dù vậy thì đã battle thì phải có thắng hoặc thua thôi. Thực sự thì mình cũng rất yêu thích phiên bản Kinji này. Nếu các bạn thích video thì đừng quên bấm like, đăng ký kênh nếu như mới xem lần đầu. Hãy comment chủ đề mà các bạn muốn mình làm trong clip tiếp theo. Các bạn fan nhiệt thành mà có điều kiện thì có thể chọn tham gia làm hội viên kênh nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.